Nếu cần, bạn hãy xem phụ đề song ngữ bên dưới mô tả. Nhớ chủ động nói lặp lại to rõ nhé. Bắt đầu thôi. Nghiệp chướng. Karma. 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 Ví dụ. Examples. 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 Hiểu. Understand. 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 Thượng đẳng. Superior. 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 Người khác. Others. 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 Địa vị thấp hơn. Lower status. Lower status. Lower status. Tính cách. Character. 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 Địa vị xã hội. Social standing. Social standing. Social standing. Sự tôn trọng. Respect. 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 Bình thường. Ordinary. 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 Tiến triển. Progress. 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 Thông minh hơn. Smarter. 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 May mắn hơn. Luckier. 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 Người yêu dấu. Beloved. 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 Chúa Giêsu. Jesus. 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 Phúc âm. Gospel. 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 Nâng cao. Exalt. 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 Khiêm tốn. Humbled. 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 Món nợ. Debt. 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 Trả lại. Repay. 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 Sự ủng hộ. Favor. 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 Người dưới quyền. Subordinates. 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 Các nhà hảo tâm. Benefactors. Benefactors.
Benefactors. Có hiểu biết. Knowledgeable. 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 Thông minh. Intelligent. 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 Thiên tài. Genius. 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 Giúp đỡ. Help. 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 Tiện ích công cộng. Public facilities. Public facilities. Public facilities. Trường học. Schools. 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 Bệnh viện. Hospitals. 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 Thư viện. Libraries. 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 Các công trình tôn giáo. Religious buildings. Religious buildings. Religious buildings. Nhà hưu trí. Retirement homes. Retirement homes. Retirement homes. Đã được khen thưởng. Rewarded. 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 Trang chủ. Home. Home. Home.